Bà Nguyễn Phương Hằng được đề xuất giảm thời gian chấp hành án. Thông tin về việc bà Nguyễn Phương Hằng ra tù dịp Quốc khánh 2 tháng 9 đã được xác nhận là không chính xác. Gần đây, mạng xã hội lan truyền thông tin về việc bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, sẽ được ra tù nhân dịp Quốc khánh 2 tháng 9. Tuy nhiên, theo nguồn tin mới nhất từ một quan chức của trại giam An Phước, thông tin này hoàn toàn không chính xác. Sáng nay, ngày 31 tháng 8, nguồn tin cho biết trên Vietnamnet, hiện bà Nguyễn Phương Hằng vẫn đang chấp hành án phạt tù tại trại giam An Phước, thuộc Cục Cảnh sát Quản lý Trại giam, Cơ sở Giáo dục Bắt buộc và Trường Giáo dưỡng C10, Bộ Công an tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương. Thời gian còn lại để bà Hằng thực hiện án phạt tù là 3 tháng 24 ngày. Trước lễ Quốc khánh, trại giam An Phước đã nộp hồ sơ đề xuất giảm án thường cho bà Nguyễn Phương Hằng lên Cục Cảnh sát Quản lý Trại giam C10, với thời gian giảm được đề xuất là 24 ngày. Tuy nhiên, đến hiện tại, việc xem xét giảm án vẫn chưa được thông qua và bà Hằng vẫn phải tiếp tục thi hành án theo bản án đã được tòa án tuyên. Đối với các trường hợp đặc xá dịp lễ Quốc khánh 2 tháng 9 năm nay, bà Nguyễn Phương Hằng không đủ điều kiện để được xem xét đặc xá. Theo quy trình pháp luật, để một phạm nhân được giảm án, trước tiên trại giam phải đề xuất lên Cục C10. Sau đó, hồ sơ phải được gửi qua các cơ quan tố tụng như Viện Kiểm sát Nhân dân và Tòa án Nhân dân để xem xét, quyết định về việc giảm thi hành án. Vào đầu tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bà Nguyễn Phương Hằng 2 năm 9 tháng tù giam vì tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân. Trước khi bị xét xử, bà Hằng đã trải qua quá trình khởi tố và bị tạm giam để điều tra. Đây là một trong những trường hợp đặc biệt khi bà bị gia hạn tạm giam đến 8 lần trước khi vụ án được đưa ra xét xử. Như vậy, thông tin về việc bà Nguyễn Phương Hằng sẽ được ra tù dịp Quốc khánh 2 tháng 9 là không đúng sự thật. Dư luận cần cẩn trọng khi tiếp nhận và chia sẻ thông tin để tránh gây hiểu lầm trong cộng đồng.